Phở tái. Cho tôi một tô phở tái. Phở bò viên. Phở gà. Phở đặc biệt. Phở chay. Cơm sườn. Cho tôi một dĩa cơm sườn. Cơm tấm sườn. Cơm tấm sườn bì chả. Cơm chay. Cơm gà. Cơm gà Phú Yên. Cơm chiên hải sản. Cơm chiên Dương Châu. Bún bò Huế. Mì Quảng. Bánh canh cua. Hủ tiếu thập cẩm. Hủ tiếu Nam Vang. Bún chả Hà Nội. Rau muống xào tỏi. Bò kho. Gà kho sả. Bánh xèo. Bánh khọt. Bánh hỏi. Lẩu bò. Lẩu nấm. Lẩu hải sản. Canh cua rau đay. Nem nướng. Bò nướng lá lốt.